Chào mừng quý vị khán giả của đài Little Saigon TV đến với chương trình Góc Khuất. Chelsea cảm ơn quý vị rất nhiều, và hôm nay chúng ta có một đề tài, một góc khuất của một người trẻ, rất là trẻ, một cái người tác giả của 2 cuốn truyện ở đây. Thì thank you so much for joining the show. Would you like to introduce yourself? Yeah, hi. Thank you for having me here. So my name is Hoang, and I wrote the books Girl Giant and the Monkey King and Girl Giant and the Jade War, and those are based on Vietnamese mythology. It obviously has a lot to do with the Monkey King, who is one of my favorite characters when I was growing up, when watching that show Journey to the West. So the book is about a girl who's in middle school, and she's super strong. She develops superpowers, and she has no idea why, and it causes a lot of problems for her in her life. Like, she can't play soccer, which she loves, without like hurting people. And so when she accidentally unleashes the Monkey King, she makes a deal with him and to get rid of her super strength, and then she's absorbed into the world of gods and mythological creatures and all of that. So. Right. Thank you so much. Cảm ơn quý vị. Cũng như là đây, Van thì là Chelsea phải thông dịch lại cho quý vị nào mà không rành tiếng Mỹ. Thì cô ta viết 2 cuốn truyện này thì cỡ tuổi như mình vừa rồi mình nói, từ 8 tuổi cho đến 12 tuổi. Thì từ cái cốt truyện của Tây Du Ký mà Van đã thông dịch, không phải thông dịch mà dùng cái đó là một cái mà inspiration để mà viết ra cốt truyện nói về một đứa trẻ 11 tuổi, và cô ta đã bị, hồi nãy là bị trói buộc hay sao, rồi như là xong phải nó lọt vào cái thế giới mà của thiên thần. Thì từ đó mà như hồi nãy Chelsea có phớt qua đọc cái cuốn truyện á, thì thấy có những cái nói về người Việt Nam chúng ta. Thì là câu chuyện này thực sự là nó có phải chỉ chuyên cho người Việt Nam chúng ta hay không, hay cho những đứa trẻ mà khác để mà học hỏi và biết cái culture của người Việt Nam? Yeah. Can you repeat that in Yeah, English? no problem. Yeah, so when I flipped through that, I saw words, things like that, like the, and so I want to know if it's just mainly focused on for the Vietnamese, youth, or is it open up for all culture? And is it your point of your, purpose of this book? Is it to, because I wonder if it's anything in there that you have anything to embrace the Vietnamese culture. Yeah, so the book can be read by anyone of any culture, but I really did want to, focus on the Vietnamese, especially the Vietnamese American, like childhood, growing up, like being so different from everyone. And the girl, Tom, she's Vietnamese American, and she goes to a school with mostly white kids. And that's a part, like her struggle with that is a big part of the book. And at first, she doesn't really like being Vietnamese, she struggles with that part of her identity. But then throughout the story, she's confronted with it, and she starts to accept herself and, become like more loving, I guess, of like the Vietnamese culture and her identity. Thank you. Thì ở đây là một cốt truyện mình nói về đứa trẻ, người con gái tên là Tom. Giống như Thomas vậy đó mà ngắn lại. Thì như Chelsea có phớt qua nhìn là THOM. Thì cô ta giống như là một đi học, một người Việt Nam mà đi học thì chung trường với là những em học sinh là người Mỹ. Thì mình thấy cô ta thấy lẻ loi, giống như không có chung đó, thì không có thích đi học và cũng không có biết nhiều về văn hóa của người Việt Nam chúng ta. Nhưng mà sau này đi học rồi xong rồi biết nhiều, thì cô ta bắt đầu có một cái hứng thú, cái interest với lại cái culture, và cũng học luôn. Thì mình thấy là giống như là có thể là một cái như là Van có mention tới là những đứa trẻ mà nhỏ lớn lên từ Mỹ, khi mà làm người Việt Nam mà đi vô trường mà Mỹ không, mà mình không có rành cái culture của người Mỹ hay là tiếng Mỹ, thì mình thấy giống như mình là đứa trẻ lạc loài, like a lost child. Yeah. Thì what brought you? I know this is inspired by Journey to the West, Tây Du Ký. Thì lý do tại sao biết bao nhiêu cốt truyện mà tại sao chọn Tây Du Ký? When I was growing up, I watched, Journey to the West a lot, and I really loved the Monkey King, and he's so silly and like so fun, and I've always like still really loved those stories, like still think about that, and like I think because I associate that with like my childhood, whenever I was thinking about like growing up and also struggling so much like as a Vietnamese American, I always thought about the Monkey King also, and like how he can come and like he would be so silly, and he wouldn't take my problems so seriously. And I really wanted to bring that to like a more modern, more modern story, and to like reintroduce him to like kids like nowadays, like this age,
Dạ thì dễ thương quá. Thì từ hồi nhỏ mà coi Van coi Tây Du Ký, và mỗi lần mà có thì thấy Tây Du Ký rất là tại thiên tại thánh là Tôn Ngộ Không rất là dễ thương và vui tính. Thì mỗi lần mà có chuyện gì mình từ nhỏ đến lớn là mỗi lần có chuyện không có buồn vui hay là như nào có chuyện gì đó thì nghĩ đến tại thiên tại thánh thì lúc nào cũng thấy vui hơn vì cái tính của tại thiên tại thánh. Nhưng thì đã và Van cũng muốn đem đến cái hình tượng của Monkey King là tại thiên tại thánh để đến cho những đứa trẻ sau này để cho họ biết thêm. Thì khi mà when you published the book, how was the reaction of when you the students, everyone, how were the parents, how are their reaction? I think everyone really enjoys it, because there's nobody who doesn't like the Monkey King. Like, he's a very likable character. So I do a lot of school visits, so I talk a lot with students, and for the most part, they're not very familiar with the Monkey King, but he is a trickster god, and so there's a lot more other trickster gods that they know about, so that's like a great way to introduce like Vietnamese culture to like the mainstream. So like everyone is aware of like other trickster gods, like like Loki or Anansi, but they are not so aware of like the Monkey King or like Vietnamese mythological characters. And this is a great way to introduce them because he's like a silly character that everyone loves. And this way they know about him, but then they are also inspired to learn about like other characters in our culture. Yeah. Thì Chelsea có hỏi là khi mà làm cuốn sách này ra đó là những em học sinh, những người phụ huynh họ có một cái nhìn như thế nào với cuốn sách này. Thì Van có nói là nó hay một cái là cái chỗ là vì có những người giống như nhiều người như Việt Nam mình, người ta biết về Tây Du Ký, nhưng mà có những người khác họ không có biết nhiều về lịch sử, không phải lịch sử mà mình nói về những cái nhân vật mà trong lịch sử của chúng ta, giống như là Van có nói những người khác thì họ biết đến, nhưng mà Monkey King thì ít hơn, giống như người Việt Nam mình chúng ta ai coi Tây Du Ký mới biết đến. Thì hồi nãy mình có nói về mà khi mà họ nói về những cái hay của Tây Du Ký là tại thiên tại thánh, thì cái bản tính đó là những em rất là thích. Và nhưng mà mình nói về mà tại thiên tại thánh là một con monkey, là một con khỉ, thì cái tính đó nó có những cái vui và những cái khó khăn là nghịch nữa, nghịch là không nghe lời nữa. Thì làm sao mà những người phụ huynh đó họ nghe họ đọc thì họ sợ con họ có cái tánh nghịch đó hay không? How are you parents like a monkey? Monkey King, he's very he's not like he's not humble. He's very loud. He's all over the places, and he has that stubbornness. He has that wild character. Yeah. So how do you think that parents will react to that character if the child is reading it? If they follow his example. Because you're taking a chance, you're risking a lot. Yeah. So I think the way to sort of like combat that is that Tom's character, so Tom is the main character, so you're reading it from her point of view, and she's very serious and she's a very good kid. Like she's very scared of her teachers. She's very scared of adults. And the Monkey King is not always a good guy. Like we know him. Like sometimes he can be good and sometimes he can be bad, and he's not really a character that I'm telling kids like, oh, you should follow this, guy's example. So that's, I can see how some kids are like, oh, the Monkey King acts that way, that's okay, but it's also like an opportunity if kids really do say that, it's an opportunity for parents to be like, actually, like, it's a teaching moment that they can tell them like, well, the Monkey King is that way because of his past, or he's bad. So it could be like a teaching opportunity, Thank you. Yeah. Thì Chelsea có hỏi là khi mà quý vị nào mà xem mà biết Tây Du Ký thì Tôn Ngộ Không rất là phá phách, là một người học sinh mà không nghe lời thầy. Thì ở đây là Chelsea hỏi nếu mà Van viết ra cuốn truyện này có sợ những người phụ huynh nó nói là tại sao mà viết về con khỉ giống như phá phách. Nhưng mà ở đây là mình nói về cái tập trung Van viết về cô gái 11 tuổi là rất là ngoan, nghe lời ba mẹ, nghe lời thầy giáo, và chứ không phải là chuyên về cái con tại thiên thánh không, là con khỉ. Thì mình nói mình muốn cái phản ảnh đó là cái tốt của những cái bé gái tên Tom. Thì ở đây là Van cũng có nói luôn, nếu như mà học sinh, những em mà đọc cuốn sách mà có cái nghịch ngợm, cái phá phách trong đó, là cái khúc này, cái moment này, là cái giai đoạn này mình có thể dùng để mà chỉ dạy cho những em đó là nên làm như thế nào. Tại sao mình phải nói là trong này là mình kêu thánh, mình kêu là God, phải không? Là một người thần thánh, là tại sao Tôn Ngộ Không lại phải
vẫn là nghịch hay là không nghe lời thầy, thì cái lúc này mình chỉ dạy cho những em đó phải nên làm như thế nào. Thì cũng hay có một cái lý, you know, there's a reason like you can turn the story around, teaching or coaching the students. Yeah, exactly. Which is what books, you know, are for. Yeah. Right.